Ê thanh niên, chuẩn bị về nhà má rồi bú bú nữa bà, có sữa đâu nữa mà bú. Vú người ta nó đã thun lại rồi bà ơi. Ê thanh niên, vú người ta đã thun thun lại rồi, sữa nữa mà bú là cái lạ vậy. Ê thanh niên, thanh niên. Hết sữa rồi. Ê thanh niên, thanh niên, thanh niên, hết sữa rồi thanh niên ơi. Làm đi à. Ở quê. Sữa đâu nữa mà bú cái lạ vậy. Xô, xô, xô. Vú người ta nó đã trở về vị trí ban đầu rồi, nó không có thèn nữa mà bú. Làm gì còn sữa nó bú người thì bú. Cái lạ vậy.